Please don't text me when you're drunk. ローのやつ、絶対。 Or don't text me. ロー！出てこい、ロー！お前、一体子供たちに何をした？ Hi, chào mừng các bạn đã quay trở lại với channel của Mega Technology. Tiếp tục với chuyên mục Gaming Gear, sản phẩm mà mình muốn giới thiệu đến các bạn ngày hôm nay đến từ Akko, một thương hiệu sở hữu những set keycap được dân tình làng công nghệ cực kỳ ưa thích. Và chiếc bàn phím Akko 3108 version 2 One Bit Chopper đang có trên bàn mình đây cũng mang một concept vô cùng ấn tượng. Nếu các bạn yêu thích bàn phím cơ, lại còn là fan của One Bit thì đừng nên bỏ qua video này nha. Nào, intro thôi. Rồi, mới nhìn vỏ hộp thôi đã thấy rất ấn tượng. Giờ mình sẽ unbox bạn ấy luôn nha. Trước tiên thì mình sẽ sang phần phụ kiện. Chúng ta có sách hướng dẫn sử dụng, một chiếc keyboard, keycap để thay thế, còn đây là dây cáp USB, đầu Type-C các bạn ạ. Hãng còn tặng kèm cho chúng ta một tấm cover chống bụi. Các bạn nên giữ lại tấm cover này nha. Với những bạn nào nhà hay bị bụi bay vào như mình thì tấm cover này sẽ rất có ích, giúp chống bụi bẩn và kéo dài tuổi thọ chiếc bàn phím của chúng ta. Và đây là nhân vật chính chiếc Akko 3108 version 2 One Bit Chopper. Về chất build thì mình đánh giá là em này rất chắc chắn, cứng cáp. Bàn phím được thiết kế full size, đầy đủ 108 phím. Chỉ với mức giá 1.660.000 nhưng Akko 3108 version 2 One Bit Chopper vẫn sở hữu một bộ keycap vô cùng chất lượng. Chất liệu keycap là BBT DieSupport, OEM profile bền bỉ, có khả năng ghi nhận nhiều phím bấm cùng lúc, mang đến cho chúng ta cảm giác thích thú khi làm việc hay chơi game giải trí. Các bạn có thể thấy tông màu chủ đạo của em này là màu hồng và trắng. Phần phím cách được in hình chopper và lá cờ của băng hải tặc Mộ Rơm. Các biểu tượng hoa anh đào được in ở phần phím mũi tên nhằm tưởng nhớ tiến sĩ Kureha, người đã dành hết sự tận tâm để truyền lại y thuật cho chopper. Với công nghệ khắc laser, toàn bộ ký tự và hình ảnh trên phím được hiển thị một cách sắc nét. Các bạn có thể hoàn toàn yên tâm bộ phím sẽ không dễ bị phai mờ sau thời gian dài sử dụng. Bên cạnh đó, Akko còn tặng kèm cho chúng ta một bộ keycap trời màu vàng, được in một loạt biểu tượng đậm chất One Bit. Tất cả là nên điểm nhấn độc đáo cho chiếc bàn phím cơ gaming này. Ở mặt sau của bàn phím, như thiết kế thường thấy của Akko thì chúng ta có 4 chân cao su và chân đỡ bàn phím có 2 nấc, cực kỳ tiện lợi. Đây là cổng kết nối Type-C, ở trên là khe đi dây để thuận tiện và gọn gàng hơn cho chúng ta khi nối dây. Chiếc bàn phím sử dụng switch nhà trồng hoàn toàn mới. Có 3 loại switch là Akko Switch Blue, Akko Switch Pink và Akko Switch Orange, đem lại nhiều trải nghiệm khác nhau. Và các bạn cũng có thể lựa chọn tùy theo sở thích của mỗi người. Và trên tay mình đang cầm là chiếc bàn phím sử dụng Akko Switch Blue. Bây giờ thì mình sẽ trải nghiệm thử để các bạn có cảm nhận khách quan hơn nha. Vừa rồi là âm thanh khi gõ Switch Blue của Akko, phát ra tiếng tách tách nghe rất đanh, khá tương tự với dòng Blue Switch của Cherry. Akko Switch Blue có mức lực nhấn là 60G và hành trình phím dài 4mm. Akko Switch Pink thì nhẹ và không phát ra âm thanh lớn khi nhấn, độ nặng khi nhấn chỉ có 45G. Còn Akko Switch Orange thì có cấp tectal nhưng không phát ra âm thanh đặc trưng của bàn phím cơ khi gõ.
Lực nhấn thì cũng tương tự như Acco Sweeping. Bên cạnh đó, Acco 3108 version 2 One Bit Chopper hỗ trợ multimedia, macro và có thể khóa phím Windows. Ngoài ra, các bạn có thể mang theo chiếc bàn phím này bên mình mọi lúc mọi nơi nhờ việc dây kết nối của em nó có thể tháo rời. Chuẩn kết nối bàn phím là USB Type-C phổ biến, dễ dàng kết nối với bất kỳ thiết bị nào. Rồi thì mình đã giới thiệu xong với các bạn về chiếc Acco 3108 version 2 One Bit Chopper. Không có gì phải nghi ngờ là các anh em game thủ và đặc biệt là các bạn fan của One Bit cực kỳ ưa thích em bàn phím cơ này. Sau video này thì mình hy vọng là các bạn sẽ biết đến và có niềm yêu thích với em bàn phím này hơn. Link đặt hàng thì mình sẽ đặt ở phần mô tả. Hẹn gặp lại các bạn ở video tiếp theo. Đừng quên nhấn like và subscribe để ủng hộ cho kênh của chúng mình nha.